Thật ra thẻ tín dụng không phức tạp như các bạn nghĩ đâu. Trên tay mình đang cầm chiếc thẻ tín dụng hội tụ đầy đủ tính năng tuyệt vời đó rồi, mang tên CD Simplicity Plus. Với CD Simplicity Plus, bạn sẽ được miễn lãi hoàn toàn trong 3 tháng đầu tiên để thoải mái trải nghiệm các quyền lợi của chủ thẻ CD. Bạn không còn lo bị phạt phí trả trễ nếu lỡ có ngày thanh toán. Còn nếu thanh toán đúng hạn thì sao? Thì sẽ được thưởng 10% lãi hoàn lại. Với chi phí thường niên tiết kiệm, bạn vẫn sẽ được hưởng tất cả những quyền lợi và ưu đãi. Với CD Simplicity Plus, mọi thứ đều trở nên đơn giản hơn. Đăng ký mở thẻ ngay hôm nay để nhận được tất cả những ưu đãi tuyệt vời đến từ CD Simplicity Plus. Chọn đơn giản, chọn CD Simplicity Plus.